Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Gần đây, cuộc sống trong khuôn viên trường của tôi thật sự quá kỳ quái. Đầu tiên là chuyện người bạn cùng phòng rất thân thiết, lại lén lút nộp đơn xin đổi ký túc xá. Thế là tôi tò mò hỏi cậu ấy, tại sao lại đổi ký túc xá? Chúng ta sống chung không phải rất tốt sao? Không ngờ cậu ấy lại lắp bắp không dám nhìn tôi. À, ký túc xá khác mời tớ qua đó. Trong lòng tôi như bị đâm một nhát. Anh Nhã, có phải là tớ làm gì không tốt, khiến cậu cảm thấy không thoải mái khi ở cùng? Anh Nhã đột nhiên nhìn tôi với ánh mắt kinh hãi, giọng run rẩy phủ nhận, không phải. Sao có thể chứ? Miêu Miêu, đừng nghĩ lung tung, không liên quan đến cậu. Thật sự, khi biết tin anh Nhã sẽ chuyển ký túc xá, trưởng nhóm Trần Hân Di đề nghị, hay là chúng ta cùng ăn một bữa tiệc chia tay đi. Anh Nhã vội vàng từ chối, kéo hành lý đi mà không ngoái đầu lại. Đừng nói đến tiệc chia tay, cậu ấy thậm chí không muốn nói chuyện thêm với chúng tôi. Các cậu không thấy lạ à? Tôi hỏi. Anh Nhã như thể rất sợ tôi vậy. Vương Lạc Lạc tức giận nói, mặc kệ cậu ta, đúng là vô tâm. Ngay cả bữa tiệc chia tay cũng không muốn ăn với chúng ta, làm như chúng ta bắt nạt cậu ta vậy. Ký túc xá chúng ta chỉ có giờ giấc của anh Nhã, không giống 3 người còn lại. Cậu ấy thường thích thức khuya. Chúng ta đã ngủ rồi, cậu ấy cũng ngại bật đèn. Cậu ấy chuyển đi cũng tốt, mọi người đều thoải mái hơn. Như lời Vương Lạc Lạc nói, sau khi anh Nhã chuyển đi, giờ giấc ký túc xá chúng tôi trở nên hài hòa hơn. Cơ bản là khoảng 9 giờ tối, khi các ký túc xá khác còn náo nhiệt, chúng tôi đã thu dọn xong, chuẩn bị tắt đèn đi ngủ. Nhưng cảnh đẹp chẳng kéo dài. Ngay hôm nay, trưởng nhóm Trần Hân Di đột nhiên hỏi tôi, Miêu Miêu, tối qua cậu về lúc mấy giờ? Tôi bị cậu ấy hỏi mà cảm thấy rất khó hiểu. Tôi chẳng phải ăn tối xong là về luôn sao? Trần Hân Di nói rằng sau 9 giờ tối cậu không hề ra ngoài. Cậu chắc chứ? Tôi nhìn không thể hiểu nổi. Sau đó thì không có ra ngoài nữa. Tôi tắm xong thì đi ngủ rồi. Sao vậy? Sắc mặt của Trần Hân Di rất khó coi. Cậu ấy nhìn tôi, nhìn một lúc, rồi nhanh chóng rời ánh mắt đi. Không có gì. Nhưng từ khi hỏi tôi xong, cậu ấy trông như người mất hồn. Thái độ kỳ lạ của cậu ấy khiến tôi cảm thấy bất an trong lòng. Buổi tối, tôi hiếm khi ngủ không yên, mơ thấy một cơn ác mộng, tỉnh dậy mồ hôi đầy đầu. Đột nhiên, tôi cảm giác có ai đó ở cuối giường. Nhìn kỹ, hóa ra là Trần Hân Di. Cậu ấy đang đứng trên thang giường của tôi. Biểu cảm trên gương mặt cậu ấy kỳ lạ và phóng đại. Nhìn tôi với ánh mắt sợ hãi. Tôi sợ hãi hét lên một tiếng. Trần Hân Di hình như cũng bị tôi làm cho hoảng sợ. Cậu ấy ngã từ giường tôi xuống, đập mạnh xuống sàn. Tôi vội vã đưa cậu ấy vào bệnh viện trong đêm. Dù bị thương ở chân, nhưng cậu ấy lại khăng khăng đòi chụp cốt đầu, nói rằng muốn kiểm tra não bộ. Trần Hân Di, cậu không sao chứ? Tôi lo lắng hỏi cậu ấy. Và nữa, tại sao nửa đêm cậu lại lén trèo lên giường tôi? Cậu ấy tránh ánh mắt của tôi, giọng run rẩy. À, không có gì. Thế nhưng ngay ngày trở về từ bệnh viện, Trần Hân Di cũng nộp đơn xin chuyển ký túc xá. Tôi càng thêm hoang mang. Tôi chẳng làm gì sai cả. Tại sao bọn họ đều như muốn tránh tôi? Tôi muốn tìm Trần Hân Di và anh Nhã để nói chuyện, nhưng cả hai đều chặn tôi rồi. Giờ đây trong ký túc xá chỉ còn mỗi tôi và Vương Lạc Lạc. Nhà của Vương Lạc Lạc gần trường, nên cậu ấy thường về nhà vào cuối tuần. Mỗi khi cậu ấy về nhà, trong ký túc xá chỉ còn mình tôi. Một buổi tối nọ, tôi như thường lệ đi ngủ sớm, nhưng tôi lại bị tiếng chuông điện thoại làm tỉnh giấc. Mơ màng, tôi cầm điện thoại lên. Đầu dây bên kia là giọng đầy phấn khích của Vương Lạc Lạc. Miêu Miêu, cậu thật không nể mặt tớ. Không ngờ cậu lén tớ đi ăn ngon như thế. Tôi ngơ ngác không hiểu. Cậu đang nói gì vậy? Vương Lạc Lạc không hài lòng nói, đừng giả vờ nữa. Sau đó, cậu ấy gửi một bức ảnh. Tôi mở ra xem, sững sờ, mở to mắt nhìn, tỉnh ngủ ngay lập tức. Trong ảnh, tôi và Nam Khôi Lý Hạo thân mật, khoác tay nhau, tư thế trông vô cùng tình cảm.
Đầu óc tôi quay cuồng. Rõ ràng tôi ở ký túc xá ngủ. Sao có thể ở cùng Lý Hạo? Vương Lạc Lạc, tôi giải thích ngay. Người trong ảnh không phải tôi. Làm sao có thể, chính là cậu. Khuôn mặt, kiểu tóc, quần áo đều giống hệt. Chúng ta đang nói chuyện điện thoại. Cô gái đó thì sao? Cô ấy cũng đang gọi điện à? Vương Lạc Lạc ngập ngừng. Một lúc sau mới nhận ra. Đúng rồi, hình như cô ấy không gọi điện. Đợi đã, để tớ qua xem cô ấy là ai. Nói xong, cậu ấy cúp máy. Tôi lo lắng chờ Vương Lạc Lạc gọi lại. Nhưng đợi mãi vẫn không thấy tin tức gì. Tôi nghĩ ngợi rồi quyết định chủ động gọi. Điện thoại reo mấy tiếng mới được bắt máy. Tôi vội vàng hỏi, Lạc Lạc, cậu phát hiện gì chưa? Đầu dây bên kia im lặng như chết. Một lúc lâu sau, mới nghe Vương Lạc Lạc thốt lên 3 từ, sao lại thế? Rồi điện thoại bị cúp. Tôi không khỏi lo lắng cho sự an toàn của Vương Lạc Lạc. Đêm đó tôi như mất hồn. Không thể ngủ yên. Nhưng đến sáng hôm sau, tôi lại nhận được cuộc gọi từ giáo viên chủ nhiệm. Cậu ấy nói rằng Vương Lạc Lạc sáng nay cũng nộp đơn xin chuyển ký túc xá. Tôi nghĩ không thể để mọi chuyện tiếp diễn như vậy. Nhất định phải hỏi họ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Vì vậy, vào buổi chiều sau giờ tan học, tôi đã chặn cả 3 người họ trong lớp học. Tôi chỉ muốn biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Tại sao các cậu đều tránh mặt tôi? Họ lảng tránh, không dám nhìn thẳng và không trả lời. Chúng ta là bạn học đã lâu. Nếu tôi có chỗ nào không đúng, các cậu có thể nói cho tôi biết không? Bị cô lập như thế này, tôi thực sự rất khó chịu. Tôi vừa nói, nước mắt đã rưng rưng. Vương Lạc Lạc lén lết nhìn tôi. Cuối cùng không nỡ và nói, Miêu Miêu, cậu biết tối qua tôi đuổi theo và thấy gì không? Vương Lạc Lạc nói với tôi, tối hôm đó, cậu ấy đuổi theo và thấy tôi. Không phải ai khác, không phải người giống tôi, đó chính là tôi. Cậu ấy gọi tên tôi, người đó trả lời ngay lập tức. Nhưng khi đang nói chuyện với người đó, cậu ấy lại nhận được cuộc gọi từ tôi. Lúc đó tôi đang ở ký túc xá gọi cho cậu ấy. Vậy người trước mặt cậu ấy là ai? Lúc đó, cậu ấy sợ chết lặng, không dám nói thêm lời nào. Vội vàng tìm lý do rời đi. Vương Lạc Lạc siết chặt nắm tay. Như thể chỉ hành động này mới giúp cậu ấy có can đảm để nói ra. Tôi kinh ngạc đến không nói nên lời. Chẳng lẽ trên đời này thực sự có một người giống hệt tôi? Lúc này, Trần Hân Di, người vẫn im lặng nãy giờ, cũng cất tiếng nói. Trước đây tôi cũng nghi ngờ não mình có vấn đề. Sau khi anh Nhã chuyển đi, có một đêm, tôi thấy cậu mặc đồ chỉnh tề ra ngoài vào giữa đêm. Nhưng sáng hôm sau tôi hỏi cậu tối qua đi đâu. Cậu lại nói cậu luôn ngủ ở phòng. Tôi thấy cậu rất kỳ lạ. Sau đó, tôi âm thầm quan sát, phát hiện cậu mỗi đêm đều lén ra ngoài. Dù ký túc xá đã khóa cửa, cậu vẫn trở về được. Sáng hôm sau lại như không có chuyện gì xảy ra. Trần Hân Di khẽ run. Đặc biệt là đêm đó. Rõ ràng tôi thấy cậu ra ngoài. Nhưng khi quay đi, tôi lại nghe thấy tiếng ngáy từ giường của cậu. Những lời của Trần Hân Di khiến tôi dựng hết cả tóc gáy. Nếu những gì họ nói đều là thật, thì mỗi đêm đều có một tôi khác hoạt động. Cái tôi đó rốt cuộc muốn làm gì? Nhưng lời nói tiếp theo của anh Nhã, người đang đứng đối diện tôi, lại khiến tôi chấn động đến mức nghi ngờ cuộc đời. Anh Nhã là người đầu tiên chuyển khỏi ký túc xá chúng tôi. Cậu ấy chắc chắn biết điều gì đó. Anh Nhã nói bằng giọng run run. Những gì tôi nhìn thấy không giống các cậu. Một câu nói của cậu ấy ngay lập tức thu hút sự chú ý của cả ba chúng tôi. Hôm đó, Miêu Miêu đang rửa mặt trong ký túc. Cậu ấy cúi đầu chà khăn rửa mặt. Nhưng tôi thấy bóng của cậu ấy trong gương. Bóng đó không cúi đầu, mà đứng thẳng, nhìn chằm chằm vào cậu ấy. Đột nhiên, bóng đó cũng phát hiện ra tôi đứng phía sau. Nhìn tôi, thậm chí còn cười với tôi. Tôi sợ đến mức lạnh toát cả người. Tôi không dám kể chuyện này với ai, sợ mọi người nghĩ tôi điên. Những lời của anh Nhã khiến đầu tôi ong ong. Cậu muốn nói rằng bóng của tôi có vấn đề? Tôi không biết. Anh Nhã hét lên. Tôi chỉ nói những gì tôi thấy. Còn rốt cuộc cậu có vấn đề gì? Tôi thật sự không biết.
Phản ứng của cậu ấy khá kích động. Giọng nói không tự chủ được mà cao lên. Cả bốn chúng tôi rơi vào im lặng. Thực ra, chúng tôi đều có thể hiểu. Bất kỳ ai gặp chuyện như thế này cũng khó mà giữ bình tĩnh. Một lát sau, tôi nhìn họ và nói, xin lỗi. Là tôi đã làm phiền các cậu. Cảm ơn các cậu đã kể cho tôi nghe những chuyện này. Thực ra, việc các cậu chuyển đi là đúng. Nếu là tôi cũng sẽ làm như vậy. Miêu Miêu, còn một chuyện nữa. Anh Nhã đột nhiên gọi tôi lại. Như thể đã lấy hết can đảm nói tiếp, Trần Hân Di. Cậu ấy không biết mỗi đêm cậu về ký túc bằng cách nào. Nhưng tôi biết. Tôi đã tận mắt thấy vào khoảng 4, 5 giờ sáng, cửa ký túc xá đã khóa. Nhưng cậu lại chui vào qua khe cửa. Tôi đột nhiên hiểu ra. Tại sao anh Nhã mỗi lần nói chuyện đều phải do dự lâu như vậy? Vì những lời này, một khi nói ra, người khác sẽ dễ nghi ngờ trạng thái tinh thần của cậu ấy. Không ai muốn bị coi là kẻ điên. Khi trở về ký túc xá trống rỗng chỉ còn mình tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào hình ảnh mình trong gương. Người trong gương cũng nhìn tôi không chớp mắt. Phải chăng tôi mà họ nói? Và cái tôi xuất hiện mỗi đêm chính là cái bóng của tôi. Đột nhiên, một luồng khí lạnh tràn qua. Tôi vội vàng quay mặt đi như trốn tránh. 5 giờ sáng, tôi bừng tỉnh giấc. Bị cảnh tượng trước mắt dọa sợ. Trên giường tối om, có một tôi khác. Ngồi quay lưng về phía tôi trên người tôi. Phần thân dưới của nó dường như hòa vào cơ thể tôi. Nó đang chuẩn bị nằm xuống tôi. Đột nhiên dừng lại. Có vẻ như nó nhận ra tôi đã tỉnh. Quay đầu nhìn về phía tôi. Tôi không thể cử động. Nhưng lại nhìn thấy một gương mặt giống hệt tôi. Nó cười thách thức tôi. Rồi giống như con sóng lao vào biển cả. Nó hòa vào cơ thể tôi. Cơ thể tôi đột nhiên nhẹ bẫng. Tay chân lại có thể cử động. Nhưng tôi toát mồ hôi hột. Không thể nào chợp mắt nữa. Giờ nghỉ trưa hôm sau, Vương Lạc Lạc mang đến cho tôi một ly cà phê. Tôi giúp cậu nhé. Cậu ấy nói với tôi, cậu ấy chuẩn bị chuyển về ở cùng tôi. Tôi tưởng mình nghe nhầm. Ngây người nhìn cậu ấy. Vương Lạc Lạc mỉm cười với tôi, Miêu Miêu. Tôi không chỉ coi cậu là bạn cùng phòng, mà còn là bạn bè. Bạn bè gặp khó khăn, tớ làm sao có thể bỏ đi để cậu một mình đối mặt. Tôi rất cảm kích cậu ấy, nhưng cũng có chút lo lắng, nên tôi khuyên cậu ấy đừng mạo hiểm. Tôi không nỡ nhìn cậu. Ngay cả một người để giúp đỡ cũng không có. Một câu không nỡ của cậu ấy khiến mắt tôi cay xè. Tôi ôm chầm lấy cậu ấy, chân thành nói một câu cảm ơn. Vương Lạc Lạc an ủi tôi, được rồi, nói tôi biết. Tôi có thể giúp cậu làm gì? Tôi suy nghĩ một lúc, rồi nói với cậu ấy, tối nay, sau khi cậu ấy rời đi, cậu nhất định phải gọi tôi dậy. Miêu Miêu, dậy đi. Dậy mau, Vương Lạc Lạc lay tôi tỉnh dậy từ giấc mơ. Tôi lập tức hỏi, cậu ấy đi chưa? Vương Lạc Lạc mồ hôi nhễ nhại, nói, rồi. Cậu ấy đi rồi, tôi tận mắt nhìn thấy cậu ấy rời đi. Còn nữa, cậu ấy. Ngừng một lúc. Tôi hồi hộp, tim đập thình thịch. Vương Lạc Lạc tiếp tục, cậu ấy nhờ tôi nhắn lại với cậu. Tôi giận mình thon thót. Cậu ấy muốn gặp tôi sao? Tôi cố giữ bình tĩnh, hỏi, cậu ấy nói gì? Vương Lạc Lạc ấp úng, cậu ấy nói. Cậu ấy đang đợi cậu dưới tòa giảng đường. Cậu ấy muốn gặp tôi sao? Tôi còn chưa kịp suy nghĩ rõ ràng. Vương Lạc Lạc hỏi. Miêu Miêu, chúng ta có nên đi gặp cậu ấy không? Không vội, tôi cần xác định một chuyện trước đã. Nói xong, tôi bật chức năng đèn pin trên điện thoại, dọi lên tường. Quả nhiên, trên tường không có bóng tay tôi. Vương Lạc Lạc kinh ngạc nhìn cảnh tượng này. Cậu nhìn đi, ít nhất bây giờ xác nhận được một điều. Cậu ấy chính là bóng của tôi. Bóng của tôi hiện tại không ở đây. Điều đó có nghĩa là bây giờ tôi làm gì, cậu ấy cũng không biết. Đúng không? Vương Lạc Lạc mắt sáng lên. Gật đầu đồng ý. Tôi tiếp tục nói. Tôi nhớ cậu có số liên lạc của Lý Hạo phải không? Lý Hạo là hoa khôi nam sinh của trường chúng ta. Vương Lạc Lạc, tiểu thư danh giá này, quan hệ rất rộng. Chắc chắn biết Lý Hạo. Tất nhiên rồi,
Vương Lạc Lạc tự tin nói, cậu ấy còn nợ tôi một món ân tình. Tôi sẽ gửi số điện thoại của cậu ấy cho cậu. Lần trước chính là Lý Hạo bị chụp ảnh khi đang ở cùng cái bóng của cậu. Tối nay tôi có chuyện muốn hỏi cậu ấy, thế là tôi lập tức cầm điện thoại gọi cho Lý Hạo. Lý Hạo, tôi là Miêu Miêu, bạn của Vương Lạc Lạc. Tối nay cậu có rảnh không? Tôi có việc gấp muốn gặp cậu. 11 giờ đêm, chúng tôi hẹn gặp Lý Hạo trước cổng trường. Lý Hạo thấy tôi liền chào hỏi nhiệt tình. Như thể cậu ấy rất thân quen với tôi. Miêu Miêu, chúng ta gặp ở chỗ cũ có phải tốt hơn không? Tôi ngượng ngùng nói với cậu ấy. Lý Hạo, thực ra người chơi cùng cậu trước đây không phải tôi. Lý Hạo ngạc nhiên vô cùng. Chúng tôi mất hơn 10 phút để kể hết mọi chuyện về cái bóng cho cậu ấy. Lý Hạo sau đó nhìn chúng tôi đầy hoài nghi, như thể đang nhìn những kẻ điên. Cho đến khi tôi bật đèn pin điện thoại, vẫy tay một chút, cậu ấy mới ngạc nhiên phát hiện tôi thực sự không có bóng. Lý Hạo im lặng một lúc rồi nói, không lạ gì khi cậu ấy chỉ tham gia buổi tụ tập ban đêm, nhưng đến gần sáng, cậu ấy lại nhất quyết phải rời đi. Cậu ấy bỗng trở nên nghiêm túc và nói, có lẽ chúng ta có thể tận dụng điểm yếu này để đối phó với cậu ấy. Vì vậy, ba chúng tôi quyết định cùng đi đến tòa giảng đường. Đi một vòng, cuối cùng chúng tôi tìm thấy cái bóng ở hành lang tầng 2. Lần đầu tiên tôi đối mặt trực tiếp với cậu ấy. Cậu ấy có khuôn mặt giống hệt tôi, thậm chí cả cách ăn mặc cũng giống y chang. Cô bạn bóng tối, dùng danh tính của tôi có vui không? Tôi lạnh lùng hỏi. Cái bóng nở một nụ cười đắc ý. Đã quá muộn rồi. Miêu Miêu, cậu không thể ngăn cản tôi. Ngăn cản cậu làm gì? Tôi hỏi lại, tôi biết cậu có rất nhiều câu hỏi, nhưng tôi sẽ không trả lời bất kỳ câu nào. Cậu cứ từ từ đoán đi, càng đoán nhiều càng sai nhiều. Vậy thì tôi sẽ mạnh dạn đoán thử. Tôi nhìn chằm chằm vào cái bóng, tôi không lùi bước một chút nào. Tôi đoán mục tiêu của cậu là thay thế tôi, trở thành chủ nhân của cơ thể này, đúng không? Cái bóng chỉ cười với tôi, không hề lên tiếng. Tôi không để ý đến sự im lặng của cậu ấy, tiếp tục nói, kế hoạch thay thế tôi của cậu đã bắt đầu thực hiện. Điều đầu tiên cậu cần làm là khiến một số người coi cậu chính là tôi. Nhìn từ hiện tại, thông qua những nỗ lực mỗi đêm, cậu đã làm được điều đó. Và điều này khiến tôi ngày càng mê ngủ. Một khi đã ngủ thì rất khó tỉnh lại. Đợi đến khi cậu hoàn toàn đạt được mục tiêu, có lẽ tôi sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Đến lúc đó, cậu thực sự trở thành tôi, còn tôi sẽ trở thành cái bóng của cậu. Nghe xong những lời này, nụ cười trên mặt cái bóng dần biến mất, thay vào đó là một biểu cảm không mấy hài lòng. Tôi tiếp tục nói, cậu đã có rất nhiều cơ hội để hại tôi, nhưng cậu lại không làm vậy. Điều này chứng tỏ ít nhất hiện tại cậu không thể làm hại tôi. Bởi vì nếu tôi biến mất, cậu sẽ không đạt được mục tiêu, đúng không? Cái bóng vẫn im lặng, ánh mắt dần trở nên nghiêm trọng. Tôi cố ý dùng giọng điệu mỉa mai nói, cậu không dám nói ra, vì tôi đã đoán đúng tất cả. Thay thế tôi không dễ dàng như cậu nghĩ đâu, đúng không, cô bạn bóng tối? Cái bóng cuối cùng cũng không nhịn được, nhìn tôi và cười nhạo nói, thực ra thay thế cậu không khó như vậy. Trong thế giới loài người, ngày nào cũng có người bị cái bóng của mình thay thế. Bên cạnh cậu cũng có những người như vậy, chỉ là các cậu không để ý mà thôi. Nực cười hơn nữa, chính các cậu lại giúp cái bóng tìm lý do. Như một người lâu ngày không gặp, khi gặp lại thay đổi rất nhiều. Mọi người sẽ nói đó là trưởng thành. Một người từng bị bệnh nặng, sau khi khỏi bệnh tính cách thay đổi hoàn toàn. Mọi người sẽ nói đó là suy nghĩ thông suốt. Một người vốn thích nói cười, sau đó trở nên trầm lặng ít nói. Mọi người sẽ nói đó là do cuộc sống. Các cậu chưa từng nghi ngờ họ có thể đã bị cái bóng của mình thay thế. Miêu Miêu, cậu chính là người tiếp theo. Biểu cảm của cái bóng đột nhiên trở nên dữ tợn. Cậu không nghĩ tôi hẹn gặp cậu đêm nay chỉ để nói chuyện chứ? Nói xong, cái bóng bất ngờ lao về phía tôi.
Nhưng Vương Lạc Lạc và Lý Hạo phản ứng rất nhanh. Mỗi người giữ lấy một bên của cậu ấy, đè chặt cậu ấy lên tường. Cái bóng vùng vẫy dữ dội, nhưng không thể thoát ra. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nói, tất nhiên tôi biết cậu có ý đồ khác tối nay. Vì thế tôi không đến một mình. Dù cậu muốn làm gì, cậu cũng sẽ thất bại. Tôi quan sát phản ứng của cậu ấy. Không chỉ vậy, chúng tôi còn nghĩ ra một cách. Nếu chúng tôi giữ cậu không cho cậu di chuyển thì sao? Đôi mắt của cái bóng đột nhiên mở to. Cậu ấy hiểu ý tôi, hoảng sợ lắc đầu. Tôi mỉm cười nói, cô bạn bóng tối, hãy cùng chờ xem. Nếu trước khi trời sáng cậu không thể quay lại với tôi, sẽ xảy ra chuyện gì? Đêm thật dài, chúng tôi và cái bóng giằng co. Cho đến gần sáng, cậu ấy trở nên ngày càng cuồng loạn. Nhưng Vương Lạc Lạc và Lý Hạo vẫn đè chặt cậu ấy. Sau đó ánh sáng mặt trời bắt đầu dọi vào mắt chúng tôi. Trời đã sáng, chúng tôi nhìn, thấy cơ thể cái bóng bắt đầu trở nên trong suốt. Cuối cùng, cậu ấy hoàn toàn biến mất. Đồng thời, ánh sáng mặt trời chiếu bóng của tôi lên tường. Lý Hạo thở dài một hơi. Cuối cùng cũng kết thúc. Vương Lạc Lạc nhìn bóng của tôi và nói, Miêu Miêu, cậu ấy thực sự đã biến mất sao? Tôi cũng nhìn bóng của mình và nói, ai biết được, hy vọng là vậy.